Chào mừng bạn đã quay trở lại với Golden Time trong series của Nghiệm Anime. Trong tập trước, chúng ta đã biết được cảm xúc thật của cô nàng siêu âm Chinami với vẻ ngoài luôn hồn nhiên, tươi tắn, nhưng bên trong cũng ẩn chứa những tâm tư khó lòng có thể giải bày. Cuộc nói chuyện của Chinami và Banri đã gợi mở nút thắt trong lòng cô ấy. Về phía Banri, khi cậu chưa thể kịp bày tỏ những chuyện của mình, thì cậu đã rơi vào trạng thái biến mất một lần nữa. Thay vào đó là sự xuất hiện của Banri trước kia. Điều đó khiến cậu càng thêm sợ hãi và lo lắng về tương lai, ngày mà cậu sẽ phải ra đi mà không ai biết tới. Sau chuyện ấy, cậu quyết định sẽ bày tỏ với Coco và trao cho cô ấy chiếc nhẫn, kỷ vật của mẹ cậu. Coco dường như đã biết chuyện nhưng không nói với Banri và đã quyết định làm gì đó để sự biến mất của cậu xảy ra trong yên bình. Có lẽ Coco sẽ là người chịu đau và lâu hơn bất cứ ai. Vì vậy, nếu Banri thực sự ra đi, cô muốn cậu sẽ không phải bận lòng với Coco thêm chút nào nữa. Cô ấy rời đi sau khi nói với Banri về lý do mình đã ở đây. Tới hiện tại, suy cho cùng là trong kế hoạch theo đuổi Mitsu ngay từ đầu, Banri tin rằng đã có sự nhầm lẫn. Cậu nghĩ Coco sẽ quay lại, nhưng không. Thời gian cứ trôi và cô ấy cũng chẳng hề quay lại. Sau đó, bố của Coco tình cờ thấy cậu và chở cậu về nhà. Cậu chất vấn ông ấy rằng có lẽ Coco cố tình làm như vậy, rằng đã bảo bố cô tới đón sau khi đã rời đi mà không nói thêm điều gì với cậu. Câu nói của bố Coco đã khiến Banri phải suy nghĩ, vì cậu đã không đuổi theo cô ấy mà vẫn đứng chờ đợi rằng Coco nhất định sẽ quay lại. Bố của Coco không nói với Banri về vấn đề mà Coco đã từng thắc mắc, đó là thuốc an thần. Ông không dám chắc điều gì đã xảy ra với cậu, nhưng ông cho rằng điều đó có thể là lý do mà Coco muốn xem xét lại mối quan hệ với cậu. Trở về nhà, Banri ủ rũ và chưa muốn vào căn hộ. Cậu gặp chị Nana và đành cùng nhau ở ngoài nói chuyện với cậu. Chị Nana cũng đã được nghe Linda kể mọi chuyện về cậu, về mối quan hệ của Banri và Linda trước kia. Hội ngộ và chia ly là những điều mà ai cũng sẽ phải nếm trải để trưởng thành. Chị Nana nghĩ rằng Coco sẽ không cố tình làm tổn thương cậu như vậy. Chị cảm thấy rằng bản thân tồi tệ khi chỉ có thể lắng nghe cậu mà chẳng thể giúp ích được gì. Nhưng đôi khi, việc chỉ cần lắng nghe người khác giải bày tâm sự cũng là một cách tốt để họ cảm thấy như được gỡ chút muộn phiền trong lòng. Chị nhấn mạnh rằng cậu là người chị quý mến chỉ ngay sau Linda và khuyên cậu rằng hãy nói chuyện lại với Coco. Khi có thể thì nhất định chị sẽ giúp. Hôm sau, mọi người trong nhóm Banri lại cùng nhau tụ họp đầu buổi học. Trước đó, Coco đã gặp Banri và xin lỗi về chuyện hôm qua, cho rằng cô đã quá lời và không kịp trở lại tìm cậu. Nhưng cũng ngay sau đó, trước mặt mọi người, cô ấy thản nhiên nói rằng hai người đã chia tay. Điều đó khiến Banri lẫn cả nhóm sững sờ. Banri không chấp nhận sự thật này. Cậu phản đối Coco ngay lập tức. Cô ấy nói rằng những lời hồi sáng chỉ là xin lỗi thông thường, còn việc hai người chia tay đã là chuyện từ hôm qua, và sự quan tâm hiện tại với Banri giờ chỉ còn là giữa hai người bạn. Mitsu không chấp nhận chuyện này. Cậu hiểu rõ Coco và Banri cũng vậy. Vì thế, cậu khuyên Banri không nên tin vào những lời hoang đường đó, mặc cho Coco vẫn tiếp tục khẳng định cô đã hết tình cảm với Banri. Coco vẫn tiếp tục với vẻ quá đáng của mình khi cô chấp nhận cúp tiết học và nói rằng có thể sẵn sàng tránh mặt Banri nếu cậu cảm thấy khó xử. Trước mặt đám đông, Coco có lẽ không còn quan tâm tới điều gì nữa. Chỉ cần mọi người biết rằng cô đã chia tay với Banri, vậy là đủ. Banri lúc này chỉ muốn ở một mình. Hẳn cậu khó lòng có thể chấp nhận những lời vừa rồi của Coco. Dù có quá đáng, nhưng cậu vẫn mong có một lý do chính đáng hơn từ cô ấy. Vì hai người vốn đã bên nhau một khoảng thời gian và có một mối tình sâu đậm. Banri lúc này dường như cũng không biết làm gì hơn. Cậu nhắm mắt lại, những khung cảnh ngày xưa hiện ra, tưởng chừng như có thể là Banri kia bất cứ lúc nào. Nhưng biết đâu điều đó lại giúp Banri hiện tại không còn cảm thấy đau đớn chút nào về Coco. Chinami quay lại ngay sau đó, vì cô ấy không đuổi kịp được Coco. Cô ấy cho Banri biết về vụ hôm trước khi cậu đã bỏ đi ra ngoài, và sau đó bảo mọi người hãy cùng nhau ăn tối ở phòng chị Nana. Chính lúc ấy, chiếc camera của Chinami đã quay lại mọi thứ kể từ lúc xảy ra chuyện, và Coco đã xem được tất cả. Đó có thể là lý do
dẫn tới những quyết định như hiện tại của Coco. Vì cô ấy muốn Bundy sẽ có thể rời đi mà không còn lo lắng về cô ấy nữa. Bundy nghĩ có lẽ cũng đã thực sự hết cách, vì điều cậu muốn giấu Coco nhất giờ đây đã được phơi bày. Có lẽ Bundy đang dần chấp nhận và học cách buông bỏ mối tình này. Nhưng là một người bạn của cả hai người, Chinami không cho phép điều đó. Về đoạn phim mà Bundy và Chinami đã quay cho cậu, giờ đây có lẽ cũng không còn ý nghĩa gì với Bundy nữa. Dù thất tình, nhưng cả Chinami và Bundy lại lạc quan tới không ngờ. Họ lại dự định dùng những thước phim của chính mình để giữ lại những kỷ niệm đó. Nhắc tới câu lạc bộ, Bundy cũng chợt nhận ra điều gì đó hơi nhói lòng. Vì Bundy và Coco cũng vẫn là thành viên của câu lạc bộ lễ hội. Tới câu lạc bộ lễ hội, Bundy bày tỏ với Linda rằng cô hãy nói giúp cậu để Coco không vì chuyện tình cảm của hai người mà rời bỏ câu lạc bộ. Linda không chấp nhận điều đó. Khi mà cậu và Coco chia tay một cách dễ dàng như vậy, Linda nổi giận và buộc Bundy phải đuổi theo cô ấy, rằng cậu vẫn còn rất yêu cô ấy. Nhưng Bundy cũng không biết mình có thể làm được gì hơn, trong khi Coco là người nhất quyết rời bỏ cậu trước. Lý do Linda giận cậu như vậy cũng là vì cô ấy không muốn cậu bước chân vào vết xe đổ của mình. Linda luôn cho rằng vì cô đã chơi hẹn với ngày hôm đó nên Bundy mới xảy ra chuyện. Linda không muốn nhìn người mình thương phải một lần nữa nếm trải cảm giác mà chính mình đã từng. Đó là khi bản thân bỏ lỡ một cơ hội mà đâu hay biết rằng đó lại là cơ hội cuối cùng. Linda đã luôn mong ước quá khứ có thể quay lại để cô có thể thử làm lại dù chỉ một lần. Sự giằng xé trong nội tâm của Linda lúc này còn dâng trào hơn cả Bundy. Cô mãnh liệt tới như vậy là vì muốn cho Bundy hiểu rằng cậu vẫn còn thời gian, dù chỉ từng phút, từng giây. Hãy làm gì đó để thay đổi mọi thứ có thể. Ngay lúc đó, Mitsu cũng đã ở câu lạc bộ. Bundy cũng không giấu giếm điều gì với cậu và mọi người nữa. Cậu xin lỗi vì trong thời gian qua đã nói dối. Linda cũng xin lỗi vì cô ấy cũng có phần nào trách nhiệm. Coco bước tới và đưa hội trưởng lá thư xin rời nhóm câu lạc bộ và rời đi mà không nói thêm lời nào. Bundy không cam tâm và đuổi theo cô ấy ngay lập tức. Vậy là tập 22 của Golden Time tới đây là kết thúc. Liệu rằng Bundy và Coco có thể có một cái kết trọn vẹn, hay một cách giải quyết thỏa đáng giúp họ và mọi người có thể chấp nhận điều đó mà không còn vướng bận nữa không? Cùng đón chờ tập tiếp theo của Golden Time trong series nghiện anime nhé. Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nha. Xin chào và hẹn gặp lại.